Hay quả gì nhỉ? Nhiều nhỉ? Dài thế. To à? Thơm không? Ngon không? Cái bản này nghe được mấy đầu anh ấy nó nghe các nói chuyện như thầy dám như thế được.
Ở đây taxi. Vô đây. Nặng lắm. Nặng lắm đấy. Đợi chị cái, đợi xuống. Đợi. nhìn người thì biết thế làm sao cứ phải
muối cứng á. Thơm nhỉ. Nóng không? Ăn vào nhá. Thế này. Em làm rau. To nhỉ? Quả khá to. To rồi. Hải. Hải. Đi qua Hồng Dũng nhé. Dũng chắc không cấm nữa. Có tiền mặt không? Giờ nó toàn tài khoản mà. Phí được. Cứ tặng 1 triệu. Thì đã được 5.000 mấy 10.000 dạ.
to thế. Dạ. Sao tụi tỏi á. Qua cho nó sạch. Cái này đứt quá này. Cái em để hoàng vui thôi, một bó quên, hai bó. Bỏ vào cái gừng này đã. Rau còn từ đầu mà chả đi.
Của ba cũng thế nhỉ? Mấy? Ba hay buồn. 3.000 luôn. Hay ba kém à? Không, một tay ba. Bên kia lại 35. Bên này 30.000. Đâu em sang bên đấy mà. Bên này mà nó muốn kém đi. Bên đấy 30. Thế mấy mỡ 4 đôi nhá. Thấy nó muốn giỏi. Ai mua ra cho nó đi. Ai để nó phải đẹp. Ai thế thì đẹp. Ông chết con cào cái này. Trời ơi. Đâu mà 40 đến 70. Có này có chồng
làm việc thật là vui. Quanh ta mọi vật, mọi người đều mau thức dậy. Con tu hú kêu, thế là trời đến mùa vải chín. Chim bắt sâu bảo vệ. Đấy, mọi người bé cũng làm việc. Cái thìa đâu vậy thầy? Thế đâu bác chị? Cái này.